Đây là loại quạt 5 đầu dây này với hai công tắc, một công tắc giật để chuyển số và một công tắc giật để đảo quạt này. Đây anh em nhé, nay tôi sẽ hướng dẫn anh em cách chuyển cái quạt treo tường này thành cái quạt điều khiển từ xa. Và giờ chúng ta sẽ tháo hết ra, tôi sẽ tháo luôn cả phần cánh quạt và lồng quạt bên trên để vệ sinh. Đây là công tắc giật dây. Rồi sẽ bỏ hết cái công tắc này đi, bỏ hết chỗ công tắc này đi, xác định đâu là dây quạt, dây tụ và dây túc năng. Đây là công tắc túc năng quạt, nhưng mà hai cái dây này thì không phải là hai dây liên túc năng mà chỉ là một dây thôi. Một lát nữa thì mình sẽ tách riêng ra hai dây túc năng quạt và đấu vào mạch sau. Rồi thì tôi sẽ tháo cái công tắc của dây số. Cái dây công tắc số này nó gãy rồi nên mình cũng sẽ bỏ vứt luôn đi. 'Đây mình sẽ xác định được là lại là đây là xác định cả dây. Đây chúng ta thấy là cái dây mà hai dây riêng đi lên trên đầu quạt này là hai dây có động cơ đảo quạt. 5 dây này, 5 dây số này. Còn đây là dây tụ này và hai dây nguồn này. Giờ chúng ta sẽ tách riêng ra cho nó đấu vào mạch này.
Như anh em thấy ấy, đây là loại động cơ 5 đầu dây này. 5 đầu dây từ trên động cơ xuống bên dưới này. Trong đó thì một đầu của cuộn dây chạy và một đầu cuộn dây đề đấu ở tụ. Giờ chúng ta sẽ tách ra nhé và đấu vào mạch nhé. Đây là cái mạch điều khiển từ xa nha anh em. Đây thì người ta có đánh dấu dây hết rồi. Thì cũng có hai cái dây vào nguồn vào đen này, hai dây màu nâu là dây của tút năng đảo quạt này, ba dây số và dây tụ này. Giờ tôi sẽ hướng dẫn anh em cách đấu vào quạt nhé. Trước tiên là anh em sẽ đấu dây cấp nguồn vào mạch nhé. Rồi chúng ta sẽ đấu đến cái phần dây tốc độ và dây tút năng từ quạt vào mạch. Đối với những cái động cơ quạt mà có 4 đầu dây ra thì đấu rất đơn giản thôi. 3 dây tốc độ, 2 dây tút năng và một dây tụ vào là xong. Còn riêng cái động cơ này có 5 đầu dây ra thì nó hơi khác một chút. Rồi chúng ta sẽ đấu, tôi sẽ đấu hai cái dây trên com này vào một dây túp năng và một dây lên quạt và dây vào tụ nhé. Cái dây com ở mạch này nó lại là dây nhôm, mà dây lên dây quạt là dây đồng, thế nên chỗ này mình phải hàn thiếc vào. Thứ nhất là đảm bảo cái độ bền của mối nối, thứ hai là tránh cái tình trạng oxy hóa sau một thời gian dài khi mà chúng ta nối giữa cái đồng và nhôm. Giờ tôi sẽ nối nốt cái dây túp năng còn lại vào dây túp năng ở trên mạch nhé. Giờ chúng ta sẽ đấu đến cái phần dây tốc độ nhé. Thì các bạn không cần phải biết chính xác dây nào là tốc độ nhanh, dây nào là tốc độ chậm. Chỉ cần các bạn đấu đúng theo cái thứ tự như ở trên cái công tắc quạt là được.
Mình vừa test rồi thì là động cơ hoạt động đúng như mong muốn, tăng giảm tốc độ và có tốc độ đảo chiều. Giờ thì lắp lại và chiến thôi anh em. Mình sẽ đặt mạch ở đây, ở cái mắt hồng ngoại ra phía bên ngoài qua cái lỗ của công tắc giật quạt và đưa tất cả dây vào bên trong rồi. Mình sẽ gắn thêm cái miếng xốp vào đây để cách điện hoàn toàn cái mặt phía dưới của bo mạch và để cho bo mạch cũng chèn chặt vào đây không bị rung lắc khi mà quạt mình quay.